när man läser om det om kriget så brukar det kallas Midlands även på svenska, men jag valde att kalla det för Mellanland här. Det handlar om poetens mor också. Du bär mig på ryggen. Jag bär dig i minnet. Regnen har spolat bort barndomen. Men jag väntar ännu. Dag efter dag. För att återse dig komma vandrande över berget. Du bär mig på ryggen. Gränslösa omtanke. Ditt osjälviska tålamod verkar i mitt hjärta. Ljudet av bomber har upphört. Men nere i dalen glindrar ännu dina tårar. Jag kan fortfarande höra din jämmer. När blanka tåknivar skär dina nakna axlar. Och blodet rinner. Ditt osjälviska tålamod verkar i mitt hjärta. Röda mellanland. Jag ser dig i natten. Och jag känner vidden. Av förräderi. Jag har sökt dig överallt. Aldrig mer ska porten stängas. All right, you may read Midlands now in Vietnamese. Lap, can you hear me? Yes. Yeah. Okay. Yeah. First of all, I would like to thank you and the audience. Okay. Everybody, I say good evening, or maybe it's more precisely good morning, because it's 1:30 now in Korea. Okay, my first word is to do. Nej, det var nog hans. Okay. Lap, do you think you can adjust the microphone just slightly closer to your bush mouth? Okay. Yeah. Can you hear me now? Yes. Better. Yeah. Better. Okay. Like that. Yes. Okay. Trung du. Ta nằm dài trên lưng người. Người nằm dài trong ký ức. Những cơn mưa rào mang đi tuổi thơ. Ta vẫn đợi. Chiều chiều bóng mẹ đi qua sườn đồi như một đám mây lớn. Ta nằm dài trên lưng người. Lòng nhân từ vĩ đại. Sự nhẫn nại vô tư câm lặng của người khiến lòng ta nhức nhối. Bom đạn đã lặng đi. Dưới thung lũng xa kia nước mắt người lấp lánh. Ta vẫn nghe tiếng rên rỉ của người. Khi những chiếc thó đẫm mồ hôi phập xuống, khuất rỗng bờ vai để trần và máu đỏ tứa ra nóng hổi. Sự nhẫn nại của người khiến lòng ta nhức nhối. Trung du đỏ, trong đêm đen, ta thấy và ta hiểu thế nào là phản bội. Ta đã tìm người qua ngàn vạn vì sao, giờ cánh cửa không bao giờ khép nữa. Jag ska nämna den här tåknivarna som jag nämnde i dikten. Ett byggredskap som man använder för att skära ut en sorts lera som man bygger hus av.